Nhắc đến Bần, bỗng dưng sự thèm thuồng trào dâng và nỗi nhớ một niềm quê hương thân thương của mình. Ngày còn bé, xóm nhà tôi thưa thớt lắm, bà con làm nghề đóng đái, nên nhà ở cách khoảng theo những hàng đái. Bọn trẻ chúng tôi qua lại với nhau bằng cách bơi xuồng. Thú vui chẳng có gì ngoài chuyện đi bắt ba khía, đi bắt ốc len, đi hái bần sống. Bần xứ tôi trở thành món ăn quen thuộc trong gia đình. Nhà nào cũng biết làm các món từ bần. Bần chín dầm ra để nấu canh chua hay trộn gỏi. Trái bần già thì sắc lát ăn với cá nướng, cá chiên, kèm rau sống hay chấm mắm kho. Ngoài bữa cơm chính, bần còn chấm muối ớt hay chấm mắm sống trở thành món tủ của bọn trẻ xóm bờ sông của chúng tôi. Một thói quen thật dễ thương của con nít đó là đi hái bần, đều ý ới gọi nhau. Hai ba đứa mọc xuồng, đứa nào cũng biết chèo biết bơi. Nắng gió sứa biển làm da mấy đứa con trai đen nhẻm, con gái cũng mặn mòi. Hẹn nhau đi hái bần, đứa đem theo gói muối ớt, đứa chuẩn bị mớ mắm cá linh hay mắm cá chim thơm phức. Tụi con trai leo tuốt trên cây, nhúng cho nhánh bần nghiêng xuống. Đám con gái đứa vịnh xuồng, đứa hái trái. Một lần hái được trái lớn như bắt được món quà quý của thiên nhiên. Dân xứ biển, ai cũng biết về loại trái rừng quen thuộc này từ bao đời bám đất bãi biển, thân phận của nó không thể rời đất mặn phù sa. Quanh quẩn với người lam lũ, đám trẻ con sớm ngày xưa giờ mỗi người một lối, nhưng vẫn luôn nhớ về kỷ niệm, về những lúc gọi nhau đi hái bần, đến lúc trời chạng vạng, người lấm lem bùn đất, bụng đói còn cào mà phải gắng hết sức đẩy một chiếc xuồng mắc cạn xuống nước để bơi về nhà. Bần mang vị chua vốn dĩ, nhưng trong tâm thức của những đứa trẻ xóm bờ sông ngày xưa của chúng tôi, trái bần luôn ngọt ngào, giòn rụm. Hương bần hòa lẫn với tiếng cười trong trẻo ngây thơ, vang theo nhịp mái dầm len lỏi trong các con rạch quanh co rập bóng bần. Nơi đó đã và đang cất giữ niềm yêu thương thuần khiết của chúng tôi thời thơ dại.